Rồi, ông thầy ông nói ông đâm cho tê. Cam thiệp bóng cô chứ mà. Thiệt luôn. Đấy. Nắng sinh anh nha. Ngọc phối với sinh anh nha. Tao đó có đó chứ. Tôi dẫn tôi bay đi qua ham Đi thấp thấp. Vâng, quạt rồi tiếp. Đấy, đó là nó chết mà. Rồi có hơi. Lại nhập lại tục.
cút mắt lương đó 뭐 통들어 타고 저 기분 좋아 ណាជួអញ្ចឹងណាបើសិនជាថាស្រុកព្រឹកហ្មងអត់មានដូចអត់ភ័យទេ Cô dây mà thong cá đọc và thấy ô bắt tay គេមើលខ្លាំងហ្នឹង Lại cái năng không mình ở đằng này មិនដឹងធ្វើម៉េចជួយឃើញអាទូចឹងធ្វើអស់ហ៎ mới thằng cái do không có cái do không có cái do bữa nào đặt con nào con vui bao nhiêu biết chưa rồi đây ngay đây nói đi nói đi vì con đi không no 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 តែតែមកខ្លាំងហ្នឹង nó mấy cú Chào à nói Đó đấy mẹ sang trôi năng bọc ốn ở đáy kho thứ bạn đó đấy rồi một bốn xe đi lái lên hai Rồi ấy sao phải chứ Nghiệp theo